하나님이 자기를 사랑하는 자들을 위해서 하나님 모든 걸 다 예비하셨다 이렇게 말씀하셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài bảo là Ngài đã sắm sẵn mọi điều cho những kẻ yêu mến Ngài. 하나님이 예비하신 것은 내가 눈으로 본 일이 없고 귀로 들은 일이 없고 전혀 마음으로 생각한 일이 없는데 Và thì những điều mà Ngài sắm sẵn cho chúng ta là những điều mắt chưa thấy, tai chưa nghe và lòng chúng ta chưa nghĩ đến. 하나님은 그 모든 것들을 다 준비하고 예비해 주셨다는 것입니다. Và thì Ngài đã biết và Ngài đã sắm sẵn trước mọi điều. 여러분도 그렇게 믿으십니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 자, 엄마가 아기를 낳을 때 모든 것을 다 준비하시죠? Giống như một người nữ khi mà mang thai thì người đó sẽ chuẩn bị rất là nhiều thứ cho con của mình. 아기 옷도 준비해 놓고 Chuẩn bị quần áo, 그리고 아기가 잘 수 있는 그런 이불도 준비해 놓고 rồi chuẩn bị cái mền, cái chăn. 그런 거 전혀 준비하지 않고 아기 낳는 엄마 있어요, 없어요? Làm gì có người mẹ nào mà không chuẩn bị gì hết mà đi sinh thôi, đúng không ạ? 하나님은 우리를 위해서 모든 것을 다 준비하고 예비하시는 하나님이시라는 거예요. Và thấy Đức Chúa Trời chúng ta cũng vậy, hay Ngài đã sắm sẵn mọi điều cho con của Ngài. 자, 그렇게 믿으시면 아멘. Nếu chúng ta tin thì chúng ta amen ạ. 그 예비하시는 하나님은 아브라함을 부르셨어요. 아브라함. Và thì đầu tiên Ngài đã kêu gọi Abraham, 이삭을 불렀습니다. Ngài kêu gọi Isaac, 야곱을 불렀습니다. Ngài cũng kêu gọi Jacob. 그래서 하나님은 아브라함을 불러가지고 하나님이 예비해 두셨다는 거예요. 뭘 예비해 두셨느냐? Và thì cái sự sắm sẵn của Ngài dành cho Abraham là gì đây ạ? 가나안 땅을 준비해 주셨다는 Ngài đã 거예요. chuẩn bị một vùng đất Canaan cho ông. 하나님은 따라섭시다. 가나안 땅을 준비해 두었다. Đức Chúa Trời đã chuẩn bị sẵn một vùng đất Canaan. 그래서 그 가나안 땅에서 살면 하나님께서 우리에게 큰 축복을 주시겠다고 약속을 했어요. Và Ngài hứa với chúng ta là nếu như chúng ta cứ sống ở trong Canaan thì chúng ta sẽ hưởng được mọi phước lành của Ngài. 가나안 땅에서 살면은 Nếu sống ở trong Canaan, 하나님께서 복을 주시는데 Ngài sẽ ban phước cho chúng ta. 하나님이 어떤 복을 주시느냐? Nhưng mà phước này là phước gì đây ạ? 어제 제가 여러분에게 말씀을 드렸는데 젖과 꿀이 흐르게 하시겠다 Hôm qua 그랬어요. tôi đã nói rồi, ở đây là một vùng đất đượm sữa và mật. 가나안 땅에 살면 뭐가 나와요? Nếu mà sống ở Canaan thì có gì ạ? 젖과 꿀이 흐른다는 거예요. Là có sữa và có mật. 아이고 우리 목사님 내가 교회를 그렇게 다녀도 나한테 사모님이 꿀 한 병 안 줍디다. Mục sư ơi, tôi đã đi nhóm lâu năm như vậy rồi nhưng mà tôi vẫn chưa thấy bà vợ của tôi cho tôi một bình sữa hay bình mật nào cả. 가나안 땅에 살면 젖과 꿀이 나오는데 Sống ở Canaan là có sữa và có mật mà. 하나님은 거기에서 살면 처음부터 마지막까지 지켜주시겠다고 그랬어요. Nhưng mà Đức Chúa Trời Ngài nói rằng là khi chúng ta ở trong Canaan thì từ đầu cho đến cuối Ngài đứng sẽ bảo vệ chúng ta. 내가 태어나서부터 죽을 때까지 Cho đến khi chúng ta vừa sinh ra cho đến khi chúng ta già đi chết đi 하나님께서는 나를 지켜주시겠다. thì chúng ta vẫn ở dưới sự bảo vệ của Đức Chúa Trời. 그 가나안 땅에서 살면은 하나님께서 나를 부족함이 없게 해주시겠다 Và 그랬습니다. không chỉ vậy thôi, nhưng mà nếu chúng ta sống ở trong Canaan thì Ngài hứa rằng Ngài sẽ không cho chúng ta thiếu thốn bất kỳ điều gì. 그래서 다윗은 이렇게 고백을 했어요. Giống như David đã xác nhận, 여호와는 나의 목자시니 Đức Giê-hô-va đứng chăn giữ tôi 내가 sẽ chẳng 부족함이 thiếu thốn gì. 없으리로다. Ý như vậy. 여러분도 그렇게 믿습니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 자, 그렇게 믿으면 두 손 들고 Nếu mà 만세. tin đó thì chúng ta giơ hai tay và 할렐루야. 그 가나안 땅에서 살면은 하나님께서 복을 주시는데 rõ ràng sống ở trong Canaan thì sẽ được phước. 장막의 복을 주겠다 그랬습니다. Rồi Ngài hứa là Ngài ban cho chúng ta có các thành trì của mình, có nghĩa là có những cái nơi trú ẩn. 하나님이 이스라엘 백성들이 짓지 아니하는 집을
하나님이 거기에다가 예비해 두었던 것입니다. Giống như cái cách mà Ngài đã sắm sẵn mọi chỗ ở cho dân Israel. 오늘 여러분과 제가 하나님은 오늘 이 시대에도 우리에게 가나안 땅을 예비해 두셨습니다. Và không chỉ vào thời xưa thôi, nhưng mà ngày nay cũng vậy, Ngài cũng đã sắm sẵn một vùng đất Canaan cho hết thảy chúng ta. 우리가 예수님 안에서 살면 Nếu chúng ta sống ở trong Chúa Giêsu, 그와 같은 축복을 주신다는 거예요. thì đồng nghĩa với việc Ngài cũng sẽ ban phước giống như vậy cho chúng ta. 우리가 교회 안에서 살면 하나님은 그와 같은 축복을 우리에게 주신다. Và đồng nghĩa như vậy luôn, nếu chúng ta sống ở trong hội thánh thì những ơn phước đó cũng sẽ được ban cho chúng ta. 자, 손 한번 이렇게 내봐요. Rồi chúng ta thể hiện sự quyết tâm đi ạ. 예수 안에 살면 Nếu sống ở trong Chúa Giêsu, 다시 한번 시작. lần nữa. 예수 안에 nếu 살면 sống ở trong Chúa Giêsu. 할렐루야. Amen. 우리가 예수님 안에서 살면은 하나님께서 그와 같은 축복을 우리에게 주신다고 약속을 했어요. Và thì Ngài là Đức đã hứa rằng nếu chúng ta sống ở trong Ngài, sống ở trong Canaan của Ngài thì Ngài cũng sẽ ban phước cho chúng ta. 근데 그 땅에서 살면은 복을 받는데 Rõ ràng sống trong đó thì được phước. 그 땅을 떠나니까 하나님이 벌을 내리셔요. Nhưng mà khi chúng ta rời khỏi vùng đất đó thì cái sự hình phạt sẽ đến 고난이 với chúng ta. 찾아옵니다. Và những cái sự khổ nạn sẽ đến với chúng ta. 여러분, 아브라함이 그 땅을 떠날 때에 마누라도 뺏길 뻔했어요. Giống như vậy ha, khi mà Abraham không có vâng lời ha, xém nữa là mất vợ rồi. 여러분, 야곱이 그 땅을 떠날 때 어떻게 됐습니까? Jacob khi mà rời khỏi thì sao? 집안에 큰 환란이 찾아왔습니다. Thì cái sự khó khăn nó ập đến trong gia đình. 그래서 우리가 예수님 안에 사는 거 이게 얼마나 큰 축복인지 모릅니다. Nên là mình phải biết rằng là cái việc chúng ta ở trong Chúa Giêsu đó là một ơn phước dành cho chúng ta rồi. 예수 안에서 살면 하나님께서 우리에게 복을 주시는데 Sống ở trong Chúa Giêsu thì được phước. 여러분, 여기에 보니까 이 집이 참 좋은 집 같아 여기가요. Nếu mà nhìn á, kỹ á, thì cái nhà này, cái tòa nhà này cũng là một cái tòa nhà rất là tốt. 근데 천국 가면 여러분의 집이 있을까요? 없을까요? Nhưng mà khi chúng ta về thiên đàng á, thì mình có nhà ở trên đó hay không? 여러분이 천국에다가 집 지어놨어요? 안 지어놨어요? Quý vị đã có từng lên thiên đàng và xây cái nhà sẵn cho mình ở trên đó chưa? 누가 지어놨어요? Nhưng mà ai đã dựng nên sẵn cho chúng ta? 우리 주님께서 나를 위해서 예비해 두셨다 그랬습니다. Thì mình gọi là Chúa đã sắm sẵn cho chúng ta một chỗ. 할렐루야. 내가 좀 집이 없다고 너무 슬퍼하지 마세요. Nên là quý vị ai chưa có nhà thì cũng đừng buồn. 하늘나라에 가면 나를 위해서 주님이 다 뭘 예비해 놓았다? Nhưng mà nếu như mà chúng ta qua đời, chúng ta về với Chúa thì Chúa đã chuẩn bị sẵn cho chúng ta rồi, phải không ạ? 할렐루야. 이렇게 예비해 두었다는 거예요. 이렇게요. Đó là cái sự sắm sẵn của Đức Chúa Trời. 자, 그래서 우리가 예수님 안에서 살면은 이와 같은 은혜와 이렇게 축복을 우리가 받는데, 어떤 사람은 이 세상에서 살면서 애굽에서 사는 사람이 있고, 어떤 사람은 광야에서 사는 사람이 있고, 어떤 사람은 가나안 땅에서 사는 사람이 있다는 거예요. Nhưng mà giống như hôm qua tôi đã chia sẻ, sống ở trên đất này nhưng mà có 3 kiểu người. Thứ nhất là vẫn còn ở Ai Cập, thứ hai là ở trong đồng vắng và thứ ba là ở trong Ca-nàn. 나는 지금 어디에서 살고 있을까? Quan trọng là chúng ta xác định là mình đang ở đâu. 나는 애굽에서 살고 있을까? Có bao giờ mình đang ở trong Ai Cập không ta? 나는 지금 광야에서 살고 있을까? Hay là mình sống ở trong đồng vắng? 나는 가나안 땅에서 살고 있을까? Hoặc là đang ở trong Ca-nàn rồi? 목사님은 지금 어디에서 사는 거? Mục sư đang ở đâu ạ? 가나안. 가나안 땅에서 살고 있다는 거요. Mục sư bảo là đang ở 자, Ca-nàn. 목사님은 어디에서 살고 있는 것 같아? Còn mục sư thì sao? Ở Canaan luôn. 가나안 땅에서 살고 있다는 거야. Vẫn ở Ca-nàn ạ. 근데 어떤 사람은 어디에서 사느냐? 바로 애굽에서 사는 사람이 있어요. Mục sư trả lời như vậy, nhưng mà mặc dù có 근데 nhiều người khác họ vẫn còn ở Ai Cập đấy. 그 애굽에는 임금이 누구라고 그랬죠? Quý vị nhớ tên vua của Ai Cập không? 마귀가 바로 임금이에요. 마귀가. Pharaoh. Và chúng ta biết là ma quỷ cũng là vua của thế gian.
그래서 그 마귀를 섬기면서 산다는 거예요. Khi mà chúng ta còn ở trong thế gian rồi thì chúng ta cũng đang ở 애굽의 dưới sự cai 임금은 trị của 바로 nó. 임금이었습니다. Và ở Ai Cập á, thì vua của Ai Cập là Pharaoh. 근데 우리는 이 세상에서 살면서 공중의 권세 잡은 자, 공중의 권세 잡은 자, 마귀를 섬기면서 지금까지 우리는 살았다는 거예요. Nhưng mà có những con người vẫn sống và những thờ lại các thần ở chốn không trung. Và chúng ta đang ở dưới cái sự cai trị của nó. 목사님, 나는 예수도 안 믿지만 나는 마귀도 섬기지 않았어요. 그렇게 말하는 사람이 있습니다. Nhưng mà có nhiều người trả lời như vậy mặc dù là tôi không có thờ lại Chúa nhưng mà tôi cũng không có tin ma quỷ. Tôi cũng không có tin nó, không thờ nó. 나는 예수님 편도 아니고 Tôi cũng không phải là bên phía của Chúa Giêsu. 나는 마귀 편도 Cũng 아니에요. không phải phía của ma quỷ luôn. 그렇게 말하는 우리 젊은이들이 있습니다. Có những người trẻ trả lời với tôi như vậy. 그런 사람들은 다 마귀 편입니다. Họ nói thì như vậy thôi nhưng mà xét đúng thì họ vẫn là phía của ma quỷ. 그런 사람은 다 마귀를 섬기는 사람들입니다. Họ đều là những người đang thờ lại ma quỷ. 에덴 동산에서 하나님께서 그 아담과 하와를 거기에서 살게 만들어 주셨습니다. Đức Chúa Trời Ngài tạo dựng lên vườn Eden dành cho Adam và Eva. 근데 거기에서 선악과를 따먹었어요. Nhưng mà con người đã ăn trái cấm. 선악과를 따먹고 난 다음에 에덴 동산에서 세 가지가 찾아왔습니다. Vậy thì khi mà đã ăn trái cấm rồi thì 3 điều đã tìm đến với con người. 죽음이 Thứ 찾아왔습니다. nhất là sự chết đã đến. 여러분, 왜 사람이 죽습니까? Tại sao con người lại phải chết? 하나님은 우리를 죽지 않게 창조해 놓았는데 có 왜 lẽ 우리가 là 죽습니까? ban đầu Đức Chúa Trời tạo dựng nên con người không phải ở trong sự chết nhưng mà chúng ta vẫn phải chết. Lý do là tại sao? 이렇게 예쁘게 생긴 사람도 Những người cho dù là đẹp đẽ như vậy 좀 있으면 나이가 들어서 늙습니다. nhưng mà khi mà thời gian trôi qua thì cũng sẽ phải già đi. 그리고 난 다음에 죽습니다. Rồi sau đó chúng ta qua đời. 그래서 여러분의 어머니도 죽었고 여러분의 아버지도 죽으셨어요. Nên là cái thời ông bà của mình qua đời rồi tới bố mẹ của mình qua đời. 여러분과 나도 죽을 것입니다. Quý vị và tôi cũng sẽ đến lúc chúng ta phải chết 죽는 thôi. 것은 슬픈 겁니다. Sự chết thì là một cái điều gì đó rất buồn 여러분 bã. 안 죽고 싶죠? Nên chúng ta không muốn chết đúng không ạ? 죽고 싶어요? Có ai muốn chết không? 어떤 곳에 가서 많은 할머니들이 계시는 걸 봤습니다. Có một lúc thì tôi đến một cái chỗ nào đó mà tôi thấy là ở đó có rất là nhiều các ông bà lớn tuổi. 아이고 목사님 나 그냥 빨리 좀 죽고 싶어요 이렇게 말을 했습니다. Nhiều người nói với tôi là mục sư ơi thôi Chúa cho tôi chết nhanh nhanh tôi về với Chúa cho rồi. 그래서 설교가 끝나고 난 다음에 지금 빨리 죽고 싶은 사람은 앞으로 나오라고 내가 기도해 주겠다고 그랬습니다. Xong kết thúc cái buổi giảng đó thì tôi bảo là ai muốn chết nhanh nhanh á thì lên trên sân khấu đi là tôi cầu nguyện cho chết nhanh. 한 사람도 안 나왔어요. Nhưng mà không ai lên đâu quý vị ơi. 제가 여러분에게 물어보겠습니다. Rồi tôi cũng muốn hỏi quý vị đọc cái câu đó luôn. 여러분 중에서 지금 빨리 죽고 싶은 사람 앞으로 한번 나와 보세요. Bây giờ ai muốn chết nhanh nhanh nè, xin mời lên đây ạ. 내가 빨리 기도해서 죽으라고 Tôi sẽ cầu 해줄게요. nguyện nhanh nhanh cho quý vị nhanh về với Chúa ạ. 아무도 없잖아요. Đâu có ai lên đâu. 그런데 그 죽음이 누구한테서 왔습니까? Nhưng mà cái sự chết nó vẫn tìm đến. 바로 마귀가 우리에게 에덴 동산에서 선악과를 따먹을 때 그 마귀가 우리에게 죽음을 주었던 것입니다. Vậy khi con người chịu cái sự cám dỗ của ma quỷ và đã ăn trái cấm thì sự chết đã 그러나 đến. 우리에게 예수님께서는 영생을 주셨습니다. Nhưng mà mình biết là Chúa Giêsu là đấng mang đến sự sống đời đời. 우리는 예수 믿으면 영생을 얻습니다. Khi chúng ta tin nhận Ngài thì chúng ta nhận lãnh sự sống đời đời. 영원히 죽지 않습니다. Có nghĩa là linh hồn chúng ta sẽ không bao giờ chết, không bao giờ hư mất. 여러분 그렇게 믿습니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 다시 여러분 그렇게 믿습니까? Chúng ta có tin điều này không ạ? 그래서 예수 안 믿는 사람들은 사람이 죽으면은 소망이 없기 때문에 아주 슬퍼합니다. Nhưng mà con người ở bên ngoài họ không tin Chúa, họ rất là buồn bởi vì họ biết là họ chết thì họ không còn một sự hy 우리 vọng nào cả. 한국에서는 어머니 아버지 사랑하는 남편 아내가 죽으면 이렇게 웁니다. Khi mà ở Hàn Quốc á, nếu như mà vợ hoặc là chồng của mình chết á, thì họ sẽ khóc như vậy. 아이고, 아이고, 아이고. Cái chữ aigu là trời ơi nha quý vị, cứ trời. 베트남도 그렇게 웁니까? Con nhắc lại đây luôn á. Việt Nam mình có khóc giống vậy không ạ? 그래요? Cũng khóc gì hả? Trời ơi, xong bắt đầu khóc.
근데 우리 예수 믿는 사람이 죽을 때는 어떻게 우리가 웁니까? Nhưng mà người trong Chúa chúng ta khi mà có ai qua đời chúng ta khóc làm sao? 우리는 찬송을 불러요. Chúng ta hát không mà đúng không ạ? 할렐루야. 그래서 한국에서는 죽는다는 말을 사망한다 그렇게 말을 합니다. Cái chữ chết á, thì tiếng Hàn cũng có một chữ gọi là tử vong nữa. 그런데 그 사망이라는 말은 죽어서 망해버렸다 그 말입니다. Và phân tích cái chữ đó có nghĩa là sau khi chết rồi, có nghĩa là mất, là hư mất. 여러분 죽어서 망해버렸습니까? Quý vị chết rồi, quý vị có hư mất không? 예수 믿는 사람들은 사람이 죽으면은 천국으로 우리가 이사를 가는 것입니다. Giống như cái chữ của mình á, tử xong là vong luôn ấy ạ. Nhưng mà Chúa đâu đến, Chúa đến để chúng ta không có phải chịu cái điều đó. 좋은 집으로 이사를 가는 것입니다. Chúng ta chỉ là chuyển nhà thôi, chuyển sang một cái ngôi nhà tốt hơn của chúng ta thôi. 조금 있다가 우리는 다시 만나게 되어집니다. Có nghĩa là một chút nữa thôi chúng ta sẽ gặp lại nhau. 여러분과 제가 못 만날 수도 있어요. 같이 만나지 않을 수도 있다고. Có thể rằng là quý vị không gặp lại được tôi. 다음에 또 만나기를 원합니다만 Nhưng mà có thể là sau này thì gặp lại. 이렇게 잘 못 만날 때에는 하늘나라 가면 우리가 다 만날 수 있습니다. Nhưng mà cái thời điểm xa nhất là chúng ta đã gặp gỡ lại nhau ở trên thiên đàng. 여러분 그렇게 믿습니까? Chúng ta vẫn tin điều này đúng không ạ? 나 천국 가서 만나고 싶어요? Và có muốn gặp tôi trên thiên đàng không? 나 천국 가서 만나고 싶어요? Ông có muốn gặp tôi trên thiên đàng không? 우리는 천국 가면은 우리 주님께서 우리에게 영생을 주셨기 때문에 우리는 천국에서 우리가 같이 만나서 살 수가 있는 것입니다. Nếu chúng ta thật sự tin vào phúc âm của Chúa thì chúng ta có thể gặp lại nhau ở trên nước trời. 마귀가 우리에게 선악과를 따먹을 때 인간 속에다가 뭘 집어넣느냐? 마귀하고 우리하고 같이 연합을 시켜놨습니다. 하나를 만들어놨어요. Vậy thì lúc nãy tôi nói là khi mà con người ăn trái cấm thì ba điều sẽ tìm đến. Thứ nhất là sự chết rồi. Thứ hai là ma quỷ nó muốn biến chúng ta trở thành người của nó. 그래서 우리 인간이 마귀를 떠날 수가 없어요. Và tự sức mình không thể nào rời khỏi nó được. 아무리 돈이 많은 사람도 마귀를 떠날 수가 없습니다. Cho dù chúng ta có nhiều tiền cũng không thể nào rời khỏi nó được. 아무리 권력이 있는 사람도 마귀를 떠날 수가 없습니다. Cho dù chúng ta có quyền lực cũng không làm được. 마귀는 절대 나에게서 떠나지 않습니다. Và ma quỷ cũng vậy, nó sẽ không bao giờ từ bỏ chúng ta. 애굽의 바로 임금이 이스라엘 백성들을 절대 놓아주지 않았습니다. Giống như là Pharaoh đã không chịu buông tha cho dân của Ngài. 그런데 예수님이 이 땅에 오셨습니다. Nhưng mà Chúa Giêsu đã đến. 예수님이 우리를 십자가를 통해서 피를 흘려서 유월절 양이 되셔가지고 우리를 구원해 주셨습니다. Và cái lễ vừa qua nó cũng tượng trưng cái sự chết của Chúa Giêsu bởi huyết của Ngài. 그래서 우리는 예수님의 십자가의 보혈을 통해서 Và thông qua dòng huyết đó, 마귀에게서 빠져 나온 것입니다. nó chính là cái chìa khóa duy nhất để chúng ta thoát khỏi quyền lực của ma quỷ. 예수님이 아니면 절대로 우리가 마귀의 손에서 나올 수가 없습니다. Ngoài dòng huyết của Chúa Giêsu thì không có một quyền lực nào có thể kéo chúng ta ra khỏi tay của ma quỷ được. 저는 어렸을 때 교회를 다녔습니다. Tôi thì đi nhóm từ nhỏ rồi. 교회를 다니는데 교회를 다니면서 마귀를 섬기지 않았습니다. Dĩ nhiên tôi đi nhóm mà nên là tôi không có thờ lại ma quỷ nữa. 우리 아버지 어머니는 마귀를 섬겼습니다. Nhưng mà lúc đó bố mẹ của tôi vẫn còn thờ lại. 그런데 나는 예수 믿으면서부터 마귀를 딱 떠났습니다. Nhưng mà bản thân tôi khi mà tôi tin Chúa thì tôi đã dẹp bỏ những thứ đó. 우리 자녀들도 마귀에게서 딱 떠났습니다. Con cái của tôi cũng không thờ lại những thứ đó. 그래서 이 마귀에게서 우리는 다 예수를 믿음으로 말미암아 떠나게 되었습니다. Và bởi đức tin của chúng ta và dòng huyết máu của Chúa Giêsu thì chúng ta nhân danh Chúa chúng ta từ bỏ tất cả những điều đó. 할렐루야. 그래서 우리는 언제까지 예수 믿을 것입니까? Nhưng mà chúng ta sẽ tin Chúa cho đến bao giờ? 죽을 때까지. 죽을 때까지 우리는 예수 믿을 겁니까? Chúng ta tin Chúa cho đến chết hay sao ạ? 내가 Dạ quên. 한국에서 이렇게 지나가는데 누가 나를 불렀습니다. 야, 너 전주남이 아니냐? 이렇게 불렀습니다. Bữa đó thì tôi đang đi trên đường đó, thì có một cái người kêu tôi hỏi ủa ông có phải là ông John Chu Nam không?
아 그래서 뒤를 쳐다보니까 잘 알 수가 없어요. 너 누구냐? 이렇게 Xong rồi 물었습니다. tôi nhìn tôi vẫn không biết là ai. Tôi mới hỏi là xin lỗi ai vậy? 아 그랬더니 그 아이가 바로 내가 초등학교를 다닐 때 같은 반에 있던 친구였습니다. 친구. Từ cái thời mà ông còn nhỏ là một cái người bạn đi học cùng trường với ông á. 아 그러면서 나를 보더니 너무너무 반가워하면서 야 너 너무 보고 싶었는데 오랜만이다. 그러면서 나를 막 끌어안고 좋아했습니다. Bắt đầu là thấy tôi nên là cảm giác vui bởi vì được lâu lắm mới gặp lại mà, nên bắt đầu là ôm tôi, nào là bắt tay các kiểu, rất là gọi là hoan nghênh á, khi mà rất vui khi gặp lại tôi đó. 나는 별로 반갑지 않은데 그 사람은 그 친구는 나를 보고 막 너무 반가워했습니다. Tôi á thì không có vẻ gì mà vui mừng khi gặp lại hết, nhưng mà cái người bạn đó thì rất là vui khi gặp lại tôi. 그러면서 나한테 하는 말이 자 우리 가서 오랜만에 만났으니까 술집에 가서 술을 한잔 하자 그랬습니다. Cái đồng người đó mới rủ tôi, mới nói là lâu lắm rồi anh em mình mới gặp lại, thôi mình đi làm vài ly đi. 나 목사다 그랬습니다. Xong cái lúc đó tôi mới nói là tôi là mục sư rồi. 그랬더니 그 친구가 나한테 하는 말이 야 너 아직도 교회 다니냐 그랬습니다. Xong đó cái người bạn đó mới hỏi tôi là ủa ông vẫn còn đi hội thánh hả? 나는 어렸을 때부터 교회 다닌 것을 친구들이 알았습니다. Bởi vì sao? Bởi vì từ lúc tôi còn nhỏ mà tôi đi nhóm á, thì những người bạn của tôi đã biết rồi. 나 아직도 교회 다닌다 Ông 그랬습니다. hỏi tôi là ủa bây giờ ông vẫn còn đi nhóm hả? 그러면서 나에게 하는 말이 야 너는 무슨 재미로 사느냐 그랬습니다. 무슨 재미로? Hỏi là có cái điều gì mà vui ở đó mà đi. 술도 안 먹고 Còn cái gì nữa đâu mà vui, là rượu thì không uống, 담배도 안 피고 thuốc thì cũng không hút, 그다음에 도박도 안 하고 không đánh bài đánh bạc. 너는 무슨 재미로 사냐 Ủa giờ 그랬습니다. cuộc đời của ông còn gì vui nữa đâu? 내 입에서 성령이 말씀을 했습니다. Bữa đời tôi cũng nói ra lời Chúa. 나는 예수 믿는 재미로 산다 Tôi 그랬습니다. sống là tôi vui bởi vì tôi có Chúa Giêsu, tôi tin Chúa Giêsu là nó là niềm vui của tôi. 할렐루야. 우리는 예수 믿는 재미로 산다. Chúa Giêsu chính là sự vui mừng nhất của chúng ta, đúng không ạ? 아멘. 그래가지고 그 친구하고 전화번호를 주고 헤어졌습니다. Sau đó thì chúng tôi cũng trao đổi số điện thoại, thì sau đó thì mạnh ai nấy đi. 한 2달 정도 있다가 친구가 전화가 왔습니다. Rồi bắt đầu 2 tháng sau thì người đó gọi điện cho tôi. 야 친구야 진짜 한번 만나서 우리 이야기 좀 하자 그랬습니다. Người đó mới bảo là thôi hai đứa mình gặp nhau rồi nói chuyện một chút đi. 그래서 시간을 정해가지고 둘이 커피숍에서 만났습니다. Và chúng tôi quyết định thời gian và chúng tôi đã gặp nhau tại một quán cà phê. 그 친구가 나에게 이렇게 물었습니다. Thì cái người bạn đó hỏi tôi. 야 주람아 진짜 예수 믿는 거 재미있냐 Người 그랬습니다. đó hỏi là có thật sự tin Chúa Giêsu là cảm thấy vui không? 그래서 제가 너 왜 그걸 물어보냐 Xong tôi 그랬습니다. mới hỏi là ủa tại sao ông lại hỏi như vậy? 오랜만에 나를 쳐다봤는데 Xong đó người đó nhìn tôi. 내 얼굴이 너무 좋게 보인다는 거예요. Người đó nói là bởi vì thấy cái gương mặt của tôi trông rất là tươi sáng và luôn luôn vui vẻ. 할렐루야. 너 예수 믿는 얼굴이 너무너무 좋게 보인다는 거예요. Ai tin Chúa cũng vậy á, gương mặt sẽ tươi sáng như vậy, sẽ luôn luôn vui vẻ như vậy. 그러면서 하는 말이 자기 아내가 교회를 다니는데 자꾸 교회를 가자고 자기에게 이야기를 한다는 겁니다. Và cứ thế thì vợ của người đó cũng vậy ha, người đó cũng về nói và hai người cũng rủ nhau để đi nhóm. 그러면서 저기 자기가 교회를 갈까 말까 지금 고민 중에 있다는 거예요. Rồi thì dĩ nhiên là hai người đó cũng có một cái khoảng thời gian gọi là đang lưỡng lự, đang suy nghĩ là không biết có nên đi nhóm hay không. 그래서 내가 그 친구 손을 꽉 잡았습니다. Sau lúc đó thì tôi nắm tay cái người bạn của tôi. 너 꼭 교회 잘 나가라 그랬습니다. Tôi bảo là hãy đi đến hội thánh thử đi. 이왕에 예수 믿을 거 잘 믿어라 그랬습니다. Nếu mà tin Chúa thì hãy giữ gìn đức tin thật tốt. 네 부인을 따라가면 너는 복을 받을 거다 그랬습니다. Và nếu mà dẫn vợ theo nữa thì cũng sẽ được phước. 자, 여러분을 따라서 이곳에 온 사람이 있다면 그 사람은 복을 받은 Tôi 것입니다. tin chắc là khi quý vị đến đây, ai là người đi theo quý vị đến đây thì cũng sẽ được phước giống như quý vị luôn. 부인을 따라서 교회를 온 사람이 있다면 이 사람은 큰 복을 받은 것입니다. Nếu mà dẫn được vợ đến đây cùng nhóm thì cả hai người đều được phước. 혹시 이 가운데에서
부인이 교회를 가자고 해서 교회 나온 사람 있으면 남자들 손 tôi muốn 들어보세요. hỏi là những người nam ở đây có ai đã rủ vợ đến hội thánh và vợ đã đi không ạ? 아유 할렐루야. 저분은 목사까지 됐네. À, có cả mục sư nữa à. 자, 이 사람들은 부인을 통해서 축복을 받은 것입니다. À, nhưng mà bởi vì những người vợ đã đến đây và thông qua đời sống của những người vợ thì người nam nó cũng được phước lớn à. 자, 이 가운데에서 여러분 친구를 통해서 교회를 온 사람이 있으면 손을 들어보시기 Tôi muốn hỏi 바랍니다. là ai tin Chúa nhưng mà được người bạn mình giới thiệu á, bởi một người bạn nào đó mà mình có cơ hội được tin Chúa mà. 와, 할렐루야. 자, 이 사람들은 친구를 통해서 복을 받은 Và 것입니다. hay chúng ta là nhờ những người bạn của chúng ta, nhờ cái sự truyền giao đó mà chúng ta cũng đến đây cũng nhận được ơn phước luôn, đúng không ạ? 친구한테 전화해가지고 Nên là quý vị hãy gọi điện cho cái người mà đã truyền giáo cho mình 맛있는 두리안 하나 사주시기 để bộ mua 바랍니다. cho họ một trái sầu riêng thiệt là ngon. 그래서 이 친구에게 너 교회를 꼭 다녀라. 이왕에 예수 믿는 거 잘 믿어라 그랬습니다. Nên lúc đó thì tôi nói với người bạn của tôi là đến hội thánh đi, tin Chúa vui lắm. 그랬더니 저에게 이렇게 물어봤어요. Nên là người 야, bạn đó hỏi tôi, 야 친구야 어떻게 하면 예수를 잘 믿냐 이렇게 hỏi tôi là 물었습니다. bây giờ làm sao để tin Chúa thật tốt đây. 그때 제가 그 친구에게 이런 이야기를 해줬습니다. Thì tôi đã nói chuyện này. 예수 잘 믿는 사람들을 보니까 Khi mà nhìn những con người mà tin Chúa Giêsu á, 교회에 예배 시간마다 빠지지 않더라. thứ nhất á, là họ không bao giờ bỏ cái giờ nhóm. 절대로 예배 시간 빠지지 마라 그랬습니다. Nên là nếu muốn tin Chúa thật tốt á, thì đừng bao giờ bỏ bất kỳ cái ngày nhóm nào. 그리고 교회를 가서 뒷자리 앉지 말고 항상 앞자리 가서 앉아라 그랬습니다. Và thứ hai, tôi nói với người đó là khi mà đến hội thánh nhóm á, đừng có ngồi ở hàng ghế sau, lúc nào cũng phải dành cái hàng ghế trước để ngồi. 할렐루야! 그 교회에 다니는 사람들 보면은 예수 잘 믿는 사람은 교회에 빠지지 않습니다. 예배 시간마다. 그리고 항상 와서 앞자리에 앉습니다. Nên là khi mà người đó hỏi tôi làm sao để tin Chúa tốt thì tôi đã chỉ hai điều. Thứ nhất là không bỏ giờ nhóm, và thứ hai là luôn luôn đi sớm để ngồi hàng đầu. 그리고 세 번째로는 목사님이 설교할 때 항상 목사님을 쳐다보면서 웃으면서 아멘, 아멘, 아멘 이렇게 하라고 했습니다. Và thứ ba, nếu như mà muốn tin Chúa tốt á, thì khi ông mục sư giảng á, là phải nhìn ông mục sư và gật đầu và amen, amen và cười. 그 사람은 예수 잘 믿어요. Cái người mà làm được ba cái điều đó là tin Chúa rất là tốt đấy ạ. 이리 좀 나와 보세요. Xin mời cô ạ, cô lên giúp tôi ạ. 자, 이분을 딱 보니까 이분을 보니까 내가 예수 믿은 것은 우리 이모님 때문에 예수를 믿었습니다. Ví dụ tôi khi mà tôi tin Chúa thì tôi cũng tin bởi vì người dì của tôi. 그런데 그 이모님은 오랫동안 처녀 시절부터 예수를 믿었습니다. Thì người dì của tôi thì cũng tin Chúa cho rất là lâu rồi, từ cái thời trẻ rồi. 내가 첫날부터 설교를 하면서 쭉 이분을 쳐다봤습니다. Và tôi thấy là cái cô thì lúc nào cũng ngồi ở dưới đó, và lúc mà tôi lên chia sẻ là cô luôn luôn nhìn tôi. 근데 이분이 앞에서 이렇게 설교하면서 보니까 너무 설교를 잘 들어요. Nên là tôi thấy là cô rất là chăm chú để lắng nghe cái lời chia sẻ của tôi. 나를 전준환 목사를 너무너무 좋아해요. Nên là tôi là một sư cho tôi rất là thích điều này, rất thích những con người như vậy. 나를 쳐다보면서 아멘, 아멘, Cứ 아멘 gật đầu amen, 그랬습니다. amen, hallelujah liên tục. 이뻐요, 안 이뻐요? Nhìn cô có chồng cô có đẹp đẽ rạng ngời không ạ? 꼭 우리 이모님을 보는 것 같아요. 우리 이모님 같다고. Tại vì tôi nhìn cô thì tôi cũng liên tưởng tới cái người dì của tôi. 여러분들도 항상 설교를 들을 때 이분같이 설교를 들으시기를 Nên là 바랍니다. tôi mong là khi quý vị nghe lời chia sẻ thì quý vị cũng sẽ nghe giống như cái cách mà cô đó đã nghe. 네. 이분은 친구를 따라서 교회로 왔다고 그러는데 Hồi nãy là tôi hỏi là ai nhờ người bạn của mình mà có cơ hội tin Chúa thì 어제는 thầy 안 đã 오시고 ra đây. 안 오시고 오늘 처음 오신 것 Như 같아요. là hôm qua thầy chưa có đến đây đúng không ạ? Hôm nay mới đến đúng không ạ? Hôm qua mắc công chuyện không đi được. 좀 일이 좀 있어서 못 왔어요. 어제 일이 있어서 못 오셨대요. 근데 여기 앉아서 나를 딱 쳐다보는데 꼭
이런 인상이었습니다. Nhưng mà tôi thấy là thầy ngồi dưới đó này nghe giảng, nhưng mà thầy nhìn tôi với cái vẻ mặt như vậy. 내가 설교하는데 너무 무서웠어요. Tôi sợ lắm luôn á, tôi nhìn là tôi không dám giảng luôn á. 이분도 여기 교회 오니까 너무 어색했나 봐요. Tôi cảm thấy kiểu mình tới hội thánh nhưng mà mình hơi còn gượng gạo chút, chưa quen. 근데 이분이 이제 나중에 이제 예수를 잘 믿으면 Nhưng mà bí quyết là nếu mà muốn tin Chúa Giêsu thật tốt á, 목사님을 쳐다보면서 웃기 nên là 시작합니다. nhìn mục sư là phải cười. 한번 웃어보세요. Dạ cười với mục sư cái đi ạ. 이렇게 멋있잖아요. Nó cười trông rất là ngầu đúng không ạ? Dạ cảm ơn thầy. Em giới thiệu là cái người mà làm chứng cho em tiếp nhận Chúa là cái anh đó đó. Anh Hoàng. 뒤에 있는 분은 저한테 전도하셨어요. 아, 누가 일어나 보세요. Dạ thầy đứng lên lại ạ, đứng lên lại giúp em ạ. 할렐루야, 박수 Dạ, 한번 có vỗ tay 쳐주세요. cho thầy chúng ta. 네, 두리안을 꼭 사주세요. Mua cho ảnh cái sầu riêng liền. Dạ. 되게 세준대요. 그래서 이 친구는 집에 가가지고 이제 교회를 다니기 시작했습니다. Nhờ một ai đó mà chúng ta có cơ hội được đến hội thánh. 매 주마다 예배 시간에 빠지지 않고 가서 앉아 있습니다. Nên là khi mình làm chứng cha thì nhớ dặn thứ nhất là không được bỏ cho nhớ. 맨 앞자리 가서 앉아 있습니다. Thứ hai là phải ngồi trong những hàng ghế đầu. 그리고 목사님이 설교할 때마다 항상 앞에서 Và thứ ba là phải 아멘 cùng mục 아멘 sư 하면서 và 웃었습니다. cười và gật đầu cho mục sư khi mà ông mục sư giảng. 그때 목사님이 세례를 주었습니다. Sau đó thì nhờ ông mục sư làm phép báp têm. 교회에서 집사를 Và 주었습니다. bắt đầu là trở thành chấp sự của hội thánh. 3년이 지난 다음에 Rồi trôi qua 3 năm 저한테 전화가 왔습니다. thì người bạn của tôi gọi điện cho tôi. 목사님, 그때는 이제 친구가 아니고 목사님 그러면서 제가 집사를 땄습니다. 그랬습니다. Thì lúc đó thì người bạn của tôi mới gọi cho tôi, mà không gọi là bạn ơi nữa, nhưng mà gọi là mục sư ơi. Bây giờ tôi đã được gọi là công nhận là một nhân sự của hội thánh rồi. 집에 찾아오면서 닭 한 마리를 사가지고 왔습니다. Bắt đầu là cái người bạn của tôi tìm đến nhà và mua cho tôi một cái con gà rất là to. 그래서 제가 이렇게 말을 했어요. 예수 믿는 거 재미있느냐? 이렇게 Sau đó tôi 물었습니다. mới hỏi lại á là ông thấy là tin Chúa Giêsu thì có vui, có thú vị không? 진짜 재미있다는 거예요. Không, người đó bảo là rất vui luôn, rất thú vị luôn. 할렐루야. Amen. 그래서 예수님과 우리는 하나가 되었습니다. Và lúc đó chúng ta đã trở nên một với Chúa của chúng ta rồi. 내가 예수님 안에 들어갔습니다. Chúng ta ở trong Chúa. 예수님이 내 안에 Và Chúa ở 들어오셨습니다. trong chúng ta. 그래서 예수님과 우리는 마귀와 하나가 된 것이 아니라 예수님과 우리는 하나가 된 것입니다. Vậy thì ban đầu chúng ta là một với ma quỷ, nhưng bây giờ chúng ta đã là một với Chúa của chúng ta rồi. 여러분 귀신을 섬기는 사람을 보십시오. Chúng ta nhìn những cái con người mà đang thờ thần tượng xem. 귀신을 섬기는 사람들은 귀신이 나를 괴롭힙니다. Họ cũng rất là đau khổ, rất là cực khổ. 귀신이 나를 못 살게 합니다. Ma quỷ nó cũng khiến cho người đó sống một đời sống rất cực khổ. 근데 예수님을 우리가 믿으니까 그 예수님이 나를 즐겁게 만들어 줍니다. Nhưng mà khi tin Chúa rồi chúng ta sẽ thấy chúng ta sống có niềm vui. 자, 손 한번 내보시고. Và chúng ta giơ sự quyết tâm. 언제까지 예수 믿을 겁니까? Quý vị muốn tin Chúa cho đến bao giờ ạ? 영원히. 이왕에 믿을 거 잘 믿자. 시작. Hãy cùng tin cậy Chúa Giêsu 3 lần ạ. Hãy cùng tin cậy Chúa Giêsu. Hãy cùng tin cậy Chúa Giêsu. Hãy cùng tin cậy Chúa Giêsu. 다시 한번 나와 보세요. Dạ, xin mời thầy lên lại giúp tôi ạ. 자, 이 친구가 이분을 여기에 데리고 왔는데, Bởi một cái người bạn mà thầy có cơ hội tin Chúa. 자, 언제까지 예수를 믿을 것입니까? Tôi muốn hỏi là thầy muốn tin Chúa cho đến bao giờ ạ? Dạ đời đời ạ. 영원히. 죽을 때까지 예수를 믿는답니다. 영원히. 영원히 믿는답니다. Muốn tin Chúa đời đời. 아마 천국에 갈 때쯤 되면 이 얼굴이 해와 같이 빛날 것입니다. Tôi hy vọng là từ khoảnh khắc này đến khi chúng ta gặp lại nhau trên thiên đàng thì gương mặt này vẫn luôn là gương mặt là tỏa sáng và cười thật tươi ạ.
그 친구한테 꼭 두리안을 사주시기 바랍니다. Tôi nhắc nhở là nhớ mua sầu riêng tặng cho thầy lần sau ạ. 할렐루야. 우리는 마귀에게서 나와야 됩니다. Chúng ta phải ra khỏi cái quyền cai trị của ma quỷ. 사탄 마귀에게서 나와야 됩니다. Phải ra khỏi cách thống trị của ma quỷ. 어떻게 나올 수가 있습니까? Nhưng mà làm sao để ra khỏi đây ạ? 예수의 십자가의 보혈을 통해서만 거기에서 나올 수가 있습니다. Nhưng mà chúng ta phải biết rằng là chỉ thông qua dòng huyết máu của Giêsu được đổ ra trên thập tự giá thì chúng ta mới bước ra khỏi quyền cai trị của nó được. 우리는 그 예수님께 영광의 박수를 올리십시다. Chúng ta cùng nhau dâng vinh hiển lên cho Đức Chúa Trời của chúng ta. 할렐루야. 내가 애굽에서 나오면 내 앞에 구름 기둥과 불 기둥이 나타납니다. Giống như hôm qua tôi đã nói, khi mà chúng ta ra khỏi Ai Cập rồi thì sẽ 말씀의 có 구름 기둥이 trụ 나타납니다. mây và trụ lửa. Trụ mây hay đại diện cho lời Chúa. 여러분 누가 여러분을 인도합니까? Ai là đấng đã dẫn dắt đời sống quý vị? 하나님의 말씀이 여러분을 인도합니다. Chính lời của Ngài là kim chỉ nam cho đời sống của chúng ta. 성령의 불기둥이 나타나서 여러분을 인도합니다. Và trụ lửa là Đức Thánh Linh cũng đến để dẫn dắt chúng ta. 성령께서 나를 늘 인도해 주십니다. Tôi cảm thấy rằng Chúa luôn gìn giữ và dẫn dắt cuộc đời tôi. 내가 예수 믿는 것을 하나님이 인도해 주셨고 Cả cái việc mà tôi nghe về phúc âm và tin nhận danh Chúa cũng bởi sự dẫn dắt của chính Ngài. 앞으로 예수를 믿고 가는 것도 하나님께서 인도해 Và 주십니다. quá trình mà tôi tin Chúa, bước đi theo Chúa cũng bởi sự dẫn dắt của Ngài. 여러분 그렇게 믿습니까? Quý vị có tin như vậy không ạ? 그래서 이스라엘 백성들이 홍해를 건너게 되었습니다. Rồi đến lúc mà dân sự phải đi qua biển đỏ. 그런데 그 홍해를 건넌다는 말이 무슨 말입니까? Đi qua biển đỏ thì có ý nghĩa gì? 바로 그 홍해를 건넌다는 말은 우리가 이스라엘이 민족적으로 세례를 받았다는 Nghĩa là 말입니다. dân sự đang chịu phép báp têm, mang tầm dân tộc, cả một dân tộc đều làm phép báp têm. 사도 바울은 고린도 서신에서 이것을 잘 설명해 주고 있습니다. Phaolô cũng giải thích điều này rất là kỹ ở trong Cô-rin-tô. 여러분과 저는 홍해를 다 건넌 사람들입니다. Chúng ta là những người đã vượt biển đỏ. 홍해를 건넌다는 것은 내가 세례를 받았다는 말입니다. Và vượt biển đỏ có nghĩa là chúng ta đã làm phép báp têm. 세례를 받았다는 것은 내가 죽었다는 Và 말입니다. làm phép báp têm có nghĩa là chúng ta đã chết. 한국에 어떤 목사님 한 분이 계셨습니다. Ở Hàn Quốc thì có một ông mục sư. 김익두라는 유명한 목사님이 Có 계셨습니다. một ông mục sư tên là Kim Ik-tu. 이 목사님은 깡패였습니다. Trước khi làm mục sư thì người này là một gọi là một giang hồ ạ. 많은 사람을 괴롭히는 Là một 사람이었습니다. người gọi là đi gọi là làm khó làm dễ rất nhiều người. 그런데 이 사람이 선교사님을 통해서 예수를 믿게 Hà 되었습니다. hiếp nhiều người lắm, nhưng mà thông qua một giáo sĩ thì cái ông Kim này đã tin Chúa. 세례를 받게 되었습니다. Rồi ông nhận phép báp têm. 목사님 세례가 무엇입니까? 하고 물었습니다. Xong thì ông Kim mới hỏi là mục sư ơi, làm phép báp têm có ý nghĩa gì? 그때 목사님께서 그 김익두에게 이렇게 말을 했습니다. Thì ông mục sư trả lời cho Kim Ik-tu biết. 세례는 김익두가 죽는 것이다 그랬습니다. Làm phép báp têm có nghĩa là Kim Ik-tu cũ đã chết rồi. 김익두가 혈기가 죽었다. Có nghĩa là mọi thứ thuộc về xác thịt của Kim Ik-tu đã chết rồi. 김익두의 고집이 죽었다. Cái sự cố chấp của Kim Ik-tu cũng chết rồi. 김익두가 나쁜 짓 하던 것이 다 죽었다. Mọi hành động xấu xa của Kim Ik-tu cũ đã chết rồi. 그래서 옛날 예수 믿기 전에 애굽에서 가지고 있었던 이 모든 것들이 다 죽는 것이 세례를 받는 거다 그랬습니다. Vậy thì tất cả mọi thứ mà đã diễn ra một cách xấu xa ở tại Ai Cập đó đều đã phải chết khi mà đi qua biển đỏ rồi. 세례 받는 날이 되었습니다. Bây giờ chúng ta sinh ra mới. 친구들에게 전부 다 알렸습니다. 내가 세례를 받는다 Chúng ta 알렸습니다. được sinh lại một lần nữa. Thì lúc đó ông Kim Ik-tu đó, ông mới nói với những người bạn của ông là tôi được sinh ra làm một tạo vật mới. 한국에서는 이것을 부고라고 그럽니다. 부고. 죽으면 알림 자. Giống như là khi mà gửi cáo phó khi mà có một người chết đó thì in cái tờ cáo phó ra và gửi phát để họ biết. 친구들이 이제 이 부고를 받게 되었습니다. Lúc đó thì ông Kim Ik-tu ông cũng in cái tờ cáo phó cho ông, xong ông phát cho những người bạn. 그래가지고 축 부고 김익두 사망 이렇게 해가지고 친구들에게 보냈습니다. Ông in cái tờ đó ghi là cáo phó Kim Ik-tu đã qua đời, rồi ông phát cho tất cả những người bạn của ông.
많은 친구들이 교회로 왔습니다. Bắt đầu là tất cả những người bạn của ông tập trung về hội thánh. 김익두가 죽었대. 김익두가. Rồi có nhiều người là họ lan truyền á, thì mọi người tập 그 trung lại 깡패 김익두가 죽었대. hỏi là ủa Kim Bích Tu chết rồi hả? 세례를 받고 난 다음에 김익두는 죽었습니다. Thì ông vẫn mặc định trong đầu là sau khi mà làm phép báp têm rồi thì Kim Bích Tu đã chết. 이 사람이 예수를 믿었다고 하니까 한국에 많은 동네마다 소문이 났습니다. Bắt đầu là bởi vì cái người giang hồ mà làm hài hiếp mọi người đã chết rồi, nên là cái thông tin ông chết á truyền khắp các nơi luôn. 그 깡패 김익두가 죽었대. Họ truyền miệng với nhau là Kim Bích Tu kia đã chết rồi. 예수 믿고 새 사람이 되었대. Rồi sau đó thì họ biết là ông làm phép báp têm, ông trở thành một con người mới. 제가 미국에 가보니까 Lúc đó thì tôi đã đi Mỹ rồi. 세례를 받는 날 Và cái ngày mà làm phép báp têm, 사람이 죽으면 들어가는 것을 관이라고 하는데 여기도 그래요. 관. 사람 죽어서 들어가는 거. khi mà chết thì mình sẽ phải mua một cái quan tài để bỏ vào. 세례식을 하는 날, Vào cái ngày mà làm phép báp têm á. 세례식을 하는 날 나와봐요. Xin mời thầy hỗ trợ. 세례를 딱 받고 난 다음에 Sau khi mà làm phép báp têm, 머리에다가 세례식을 하고 나서 đặt tay lên và làm phép báp têm. 관 속에다가 들어가게 만듭니다. Có nghĩa là giống như là chúng ta chìm hẳn xuống và chúng ta ở vào trong cái quan tài rồi ấy. 자, 이리 한번 누워보세요. Xin mời thầy nằm đó giúp tôi ạ. 예. 관 속에 들어갔습니다. Vào quan tài rồi nha quý vị. 그리고 관 뚜껑을 덮었습니다. Rồi đậy cái nắp quan tài lại. 자, 기분이 어떨까, 여러분? 관 속에 들어가면 Cảm giác thế nào khi mà vào trong quan tài ạ? 죽었어요. Chết rồi nha, cái người này chết rồi. 계속 누워 있어요. Thầy cứ nằm đó cho tôi. 그리고 다시 살아났습니다. Nhưng mà đã sống lại. 예수님 안에서 이제 다시 살아나게 Và 되었어요. sống lại nhưng mà sống ở trong Chúa Giêsu. 나 옛날 다 죽어버리고 새로운 사람으로 이제는 일어났습니다. Bây giờ mình không phải là người cũ nữa nhưng mà là một người mới đã sống dậy. 그러니까 각 교회에서 이분을 이제 목사가 되어가지고 이 사람을 초청해서 간증을 들었습니다. Rồi bắt đầu là ông đi làm chứng ở nhiều nơi. Rồi bắt đầu ông cũng trở thành một mục sư. 그러면서 예수 믿는 이야기를 했습니다. Ông cũng kể nhiều cái câu chuyện về cái quá trình mà ông tin Chúa. 한 번은 어느 교회에 이제 그 간증을 하러 가는데 Có một lần khi mà ông mới tin Chúa, ông bắt đầu đi đến cái hội thánh kia để ông làm chứng. 열차를 타고 갑니다. 열차. Ông đi xe. 찌찌빠빠 그러면서 열차를 타고 가는데 어떤 아는 사람이 옆에서 앉아서 김익두를 알아봤습니다. Bắt đầu trong lúc mà ông đi xe thì có cái người ở bên đường á nhận ra ông Kim Bích Tu. 저놈이 죽었다고 하는데 진짜 죽었나 한번 보자. Người đó nói là thằng Kim Bích Tu nó chết rồi nhưng mà xem nó chết thiệt chưa. 긴 담뱃대를 가지고 옆에서 앉아서 담배를 피면서 김익두 옆에서 연기를 해가지고 코 옆에다가 이렇게 불었습니다. Bắt đầu là cái người đó thử xem ông Kim Bích Tu chết thiệt chưa. Bắt đầu người đã cầm một cái điếu thuốc hút một hơi thật là dài, sau đó thổi vô cái mặt của ông Kim Bích Tu. 그래서 김익두가 이제 죽었으니까 Bởi vì Kim Bích Tu chết rồi mà. 여기 앉아 있다가 이쪽으로 자리를 옮겼습니다. Xong Kim Bích Tu không có làm gì hết cho Kim. 근데 그 사람이 또 옆에까지 따라갑니다. Kim Bích Tu chỉ dời sang cái chỗ khác thôi chứ không có đứng cạnh nữa. 그 옆에 가서 또 담배를 피워가지고 해가지고 이렇게 집어넣습니다. Nhưng mà cái người hút thuốc á vẫn không có buông tha, vẫn ngồi cạnh ông Kim Bích Tu, xong rồi bắt đầu hút rồi lại thổi vô mặt của ông. 김익두가 화가 Bắt 났습니다. đầu ông Kim Bích Tu nổi giận rồi. 하나님 잠깐만. 하나님 잠깐만. Chúa Giêsu, Chúa đợi con một chút. 그리고 이 사람을 들어서 획 던지고 마음을 쳐버렸습니다. Bắt đầu là ông cầm áo rồi đó, ông xách cái đó lên, ông quăng xuống, ông vả cho mấy cái. 그런데 그 사람이 자기를 알아보고 이렇게 말을 했습니다. 내 이놈 김익두 너 죽었다더니 아직 안 죽었구나. Xong cái 그랬습니다. người đó mới chửi ông Kim Bích Tu là sao mày kêu mày chết rồi nhưng mà giờ mày vẫn chưa chết vậy. 김익두가 깜짝 놀랐어요. Lúc đó thầy nghe cái câu đó thì ông Kim Bích Tu ông đã hết hồn. 나 세례 받고 죽은 줄 알았는데 Thì ông mới nói là ủa mình làm phép báp têm rồi, mình nghĩ là mình đã chết thật rồi. 아직도 안 죽었습니다. Nhưng mà thì ra là mình vẫn chưa chết. 그래서 김익두를 데리고 가가지고 김익두가 저 산속으로 들어갔습니다.
Rồi bắt đầu là ông Kim Tu mới đi vào trong núi. 거기서 하나님 앞에 기도했습니다. Ở đó thì ông Kim Tu cầu nguyện. 하나님 김익두가 아직도 안 죽었네요. Chúa ơi, ông Kim Tu vẫn chưa chết Chúa ơi. 하나님 앞에 기도하다가 김익두 머리에 하나님이 성령의 불을 떨어뜨려 버렸습니다. Nhưng mà khi mà ông cầu nguyện đó thì Đức Thánh Linh đã đến trên ông Kim Tu đó. 그래서 능력을 받았어요. Lúc đó thì ông Kim Tu cũng nhận được năng lực của Chúa. 시장에 가서 보니까 Bắt đầu ông đi vào trong chợ. 어떤 안진뱅이가 하나 앉아 있습니다. Có một cái người bại liệt nó đang ngồi. 사도행전 3장이 생각났어요. Nhớ lại công vụ đoạn 3. 내가 은과 금은 없지만 나사렛 예수의 이름으로 일어나라 걸어라 이 말을 하고 Vàng 싶었습니다. với bạc thì ta không có, nhưng mà điều ta có là nhân danh Chúa Jesus hãy đứng lên. 그래서 이렇게 멍석에 앉아 있는데 이 사람을 딱 가서 쳐다보고 멍석을 딱 잡았습니다. Rồi bắt đầu là Kim Tu thấy một cái người bại liệt đang ngồi trong chợ thì Kim Tu cũng muốn như vậy, bắt đầu nắm tay cái người bại liệt, 끌고 이렇게 골목으로 데리고 갔습니다. kéo vào trong cái con hẻm vắng vắng người á. 선생님 왜 그러세요? Tại sao lại làm vậy ạ? 그 골목으로 들어가가지고 Tại sao lại phải kéo cái người liệt đó mà vào trong cái con hẻm vắng vắng? 내게 은과 금은 없다. Bắt đầu nói nhỏ nhỏ, vàng với bạc thì tôi không có. 내게 은과 금은 없다. Ở đây vàng với bạc thì tôi không có. 나사렛 예수의 이름으로 Nhưng mà 일어나 nhân danh Chúa Jesus 걸어라. Nazareth hãy đứng lên và bước đi. 그런데 안 일어나요. Nhưng mà người đó không đứng lên và không bước đi. 그래서 다시 한번 또 했어요. Rồi làm lại, thử làm lại thêm một lần nữa. 나에게 은과 금은 없다. Vàng với bạc thì tôi không có. 나사렛 예수의 이름으로 일어나 Nhưng mà 걸어라. nhân danh Chúa Jesus người Nazareth hãy đứng lên và bước đi. 또 안 일어나요. Nhưng vẫn không thấy đứng lên và bước đi. 그 세 번 했습니다. Ông làm 3 lần như vậy nhưng vẫn không có cái tác dụng gì hết. 안 일어나니까 김익두가 교회로 뛰어갔습니다. Bắt đầu là thấy không có đứng lên, bắt đầu ông Kim Tu ông chạy một ì về hội thánh luôn. 그래서 교회 가가지고 하나님 앞에 말씀을 하는 Bắt 거예요. đầu là ông ở trong hội thánh ông nói, ông cầu nguyện với Chúa. 우리 하나님 거짓말쟁이야. Chúa Giêsu, Đức Chúa Trời Chúa là nói dối. 우리 하나님 거짓말쟁이라니까. Tại sao Đức Chúa Trời lại nói dối con như vậy? 우리 하나님 거짓말쟁이야. Chúa không được nói dối như vậy. 근데 하나님의 말씀이 들려오더랍니다. Nhưng mà như ông đã nghe được lời phán của Chúa. 내가 왜 거짓말쟁이냐 Tại sao ta 그러더래요. lại là người nói dối với con? 금과 은은 없지만 나사렛 예수 이름으로 일어나 걸으라고 하면은 걷는다고 했잖아요. Rõ ràng hồi nãy con nói hả, vàng với bạc con không có, nhưng mà nhân danh Chúa Jesus người Nazareth hãy đứng dậy. Nhưng mà con nói 3 lần rồi nhưng mà người đó không có đứng dậy. 근데 왜 안 일어나요? Nhưng mà tại sao lại không đứng dậy? 그 네가 믿음으로 했냐 그러더래요. Xong lúc đó thì ông kể lại, ông nói là Chúa bảo là con có thật sự làm điều đó bởi đức tin hay không? 왜 내가 믿음으로 했어요? Xong cái ông bảo là con làm bởi đức tin rồi. 그러면 왜 그 사람을 끌고 골목으로 갔냐 Xong Chúa lại 그러더래요. hỏi tại sao con lại kéo ông vào cái con hẻm đó làm gì? 너 혹시 안 일어나면 창피할까 봐서 네가 골목으로 같이 그러더라는 거예요. Rõ ràng con không tin. Con sợ là nếu như mà không được là con sẽ mắc cỡ nên con mới kéo ông vào trong hẻm. 그래서 김익두가 다시 일어나가지고 시장을 또 갔습니다. Bắt đầu là ông Kim Tu đó ông lại đứng lên và ông tìm ra cái chợ đó nữa. 그 안진뱅이가 또 거기 앉아 Cái 있어요. người mà bại liệt vẫn ngồi đúng cái chỗ hồi nãy. 가서 또 쳐다봤습니다. Ông lại tiếp tục nhìn. 선생님 저 돈 안 줘도 좋습니다. Cái người bại liệt nó bảo là thôi ông đi, ông khỏi cho tiền tôi cũng được. 나사렛 예수의 이름으로 일어나 걸어라 그랬습니다. Sau bắt đầu ông lại tiếp tục là vàng với bạc tôi không có, nhưng danh Chúa Jesus người Nazareth hãy đứng dậy. 근데 이 사람이 벌떡 일어나 버린 거예요. Nhưng mà dứt câu đó thì người bị bại liệt đó đứng dậy. 걷기도 하고 뛰기도 했습니다. Bắt đầu người đó đi bộ và bắt đầu chạy được luôn. 그때부터 김익두는 신유의 역사가 일어나기 Và 시작한 từ lúc đó 겁니다. thì ông Kim Tu nhận biết được là mình cũng có cái ân tứ là cầu nguyện để chữa lành. 이번에도 여러분에게 신유의 역사가 일어나기를 축원합니다. Nhưng mà tôi cũng tin chắc rằng là trong quý vị sẽ có người nhận được ân tứ của việc cầu nguyện chữa lành. 여러분의 병이 치료되기를 주 예수님의 이름으로 축원합니다. Tôi nhân danh Chúa Giêsu chúc phước cho thầy quý vị đều sẽ nhận được ân tứ theo cách mà Ngài muốn ban cho quý vị. 할렐루야. Amen. 지난번에 제가 여기에 집회를 마치고 난 다음에 한국에 갔습니다.
Lần trước khi mà tôi đến đây tôi kết thúc cái buổi kinh ăn cầu nguyện ở đây thì tôi cũng đã về Hàn Quốc liền. 아, 그래서 몇 사람이 모여가지고 우리 같이 기도하자 그랬습니다. Thì tôi cũng tập trung nhiều người lại thì tôi bảo là chúng ta hãy cùng cầu nguyện với nhau. 아, 처음에 두 사람이 기도하기 시작했는데 Ban đầu thì có 2 người thôi. 아, 한 3개월 동안에 한 70명이 모이게 Nhưng mà 되었습니다. sau 3 tháng thì thành 70 người lận. 하루에 5시간씩 모여서 기도하기로 했습니다. Chúng tôi quyết định là mỗi ngày cầu nguyện 5 phút, 5 tiếng xin lỗi. 근데 두 사람이 같이 앉아서 기도를 하는데 Bắt đầu chúng tôi cầu nguyện chung với nhau. 이분은 여자 목사님이십니다. Thì trong đó có một cái bà mục sư. 아, 그런데 그분이 기도를 하다가 막 펑펑 울었습니다. Và đang cầu nguyện thì tôi thấy bà mục sư đó khóc. 그래서 기도가 끝나고 난 다음에 목사님 하나님의 음성을 들었어요 그래요. Sau đó thì bà kết thúc cái buổi cầu nguyện đó thì bà đó nói với tôi là mục sư ơi, tôi có nghe được tiếng phán của Chúa. 하나님이 자기한테 말씀을 하시는데 Bà kể như vậy đó. 너 어디 갔다 이제 왔냐 그러더래요. Nghe Chúa phán là con đi đâu mà bây giờ con mới về. 내가 너를 기다렸다 그러더래요. Ta đã đợi con rất lâu. 아멘. 그래서 막 펑펑 우는 거예요. Vì cái lời phán đó của Chúa mà bà đã khóc. 그러면서 저 목사님에게 너 헌신해라 그렇게 말을 Và 했습니다. Chúa cũng phán với bà là hãy dấn thân cho công việc của Ngài. 이 전준환 목사님에게 헌신하라고 그렇게 말을 했대요. Và bảo là cũng hãy cố gắng để hỗ trợ ông mục sư John. 그리고 네 소원을 말을 해라 그렇게 말을 Và 했습니다. Chúa cũng phán với bà là bà hãy nói ra cái điều mà bà ao ước đi. 아, 그래서 자기가 너무너무 부끄러운 이야기를 목사님한테 해야 되겠다는 거예요. Và bà có một cái câu chuyện cũng hơi xấu hổ nhưng mà bà muốn kể với ông mục sư. 아, 그래서 제가 그런 말을 해봐라 그랬습니다. Xong cái lúc đó thì tôi mới nói là thì thôi bà cứ kể đi. 아들이 하나 있는데 Có một đứa con trai. 결혼한 지 7년 됐다는 거예요. Kết hôn cũng được 7 năm rồi. 근데 그 아들이 아이가 없다는 거예요. Nhưng mà cặp vợ chồng đó thì con trai của bà là không có con. 아, 그러면서 목사님한테 이 얘기를 하라고 했대요. Bắt đầu kể cho tôi. 아, 그래서 제가 이제 기도를 해줬습니다. Xong ông mới nói là để ông cầu nguyện 그래서 내가 cho. 선포했습니다. Tôi công bố. 하나님이 우리를 통해서 지금 일하고 계시는데 Đức Chúa Trời vẫn là đấng luôn làm việc của Ngài ạ. 당신이 앞으로 한 달 안에 애가 생길 것이다 하고 예수의 이름으로 선포했습니다. Giống như tôi công bố là trong 1 tháng nữa, vài tháng tới thì sẽ có con. 그 후에 2달이 됐는데 Lúc đó là 2 tháng rồi. 얼마 전입니다. Rất là chờ đợi. 저한테 전화가 왔습니다. Bắt đầu là bà gọi điện cho tôi. 목사님 Mục sư ơi, 기쁜 일이에요 그래요. có tin vui rồi. 아들이 이번에 왔는데 Lần này thì con trai cũng cùng tới. 그 아들이 자기에게 선물을 가지고 왔답니다. Và con trai cũng mang một cái món quà tới. 무슨 선물을 가져왔냐 그랬더니 Tôi mới hỏi là món quà gì vậy? 아기가 생겼다는 거예요. Bảo là đã có con rồi. 쌍둥이 아들이 생겼다는 거예요. Nhưng mà không phải là một đứa mà là sinh đôi 아들이 둘이 생겨버렸어요. Vậy là chúng ta sinh đôi được hai đứa con trai. 할렐루야. 그리고 저에게 헌금을 Bắt 보내왔습니다. đầu là gia đình đó dâng hiến cho tôi. 내가 여기 오려고 그러는데 Tôi bảo là cứ hãy đến đây nhóm. 목사님 베트남 잘 다녀오세요. Bắt đầu là người đó dâng hiến cho tôi, bảo là mục sư ở đây là cái chi phí để mục sư đi truyền giáo, 이- mục sư đi 이번에- Việt Nam về bình an nha. 이번에 베트남 갔다 올 때 비행기 표는 제가 사드릴게요. Xong người đó nói với tôi là mục sư đi Việt Nam đi, vé máy bay lần này để tôi mua. 할렐루야. Amen. 여러분 베트남 때문에 기적이 일어나야 됩니다. Tôi tin chắc rằng là Việt Nam chúng ta cũng sẽ có nhiều phép lạ của Đức Chúa Trời. 여러분에게 병자가 일어나야 됩니다. Những người đau bệnh sẽ phải được chữa lành. 여러분들이 구원을 받아야 합니다. Và hết thảy chúng ta phải nhận được sự cứu rỗi. 여러분들이 마귀의 권세에서 일어나야 Chúng ta 됩니다. phải bước ra khỏi quyền lực của ma quỷ. 여러분의 가정에 폐 문이 열어지기를 Gia 원합니다. đình chúng ta cũng phải ra khỏi sự cột trói của ma quỷ. 할렐루야. Amen. 혹시 아기 낳기를 원하는 가정이 있으면 Nếu như có gia đình nào muốn có con, 이 말씀을 듣는 순간에 ngay từ khoảnh khắc mà họ nghe 하나님이 cái lời này, 폐 문을 열어주시기를 chắc rằng- 주님의 이름으로 축원합니다. Đức Chúa Trời Ngài đến sẽ ban cho tử cung đó có những đứa con. 이 가운데 병자가 있다면 Nếu chúng ta còn có những sự khó khăn, 주 예수님께서 치료해 주시기를 주님의 hoặc là 이름으로 bệnh tật, 축원합니다. trong danh Chúa Giêsu Christ chúng ta sẽ nhận được sự chữa lành. 할렐루야. Amen. 할렐루야.
내가 세례를 받는다는 것은 죽는 것입니다. Vậy thì chúng ta nhận phép báp têm đồng nghĩa với việc chúng ta đã chết. 이스라엘 백성들이 애굽에서 나와가지고 홍해를 건넜습니다. Giống như dân sự đã phải vượt qua biển đỏ. 가나안 땅을 가는 데에는 걸어서 한 15일이면 갈 수가 있는 거리입니다. Từ cái khoảnh khắc đó đến Canaan thì phải đi mất 15 ngày đường. 근데 거기를 몇 년을 거쳐서 갔습니까? Nhưng mà họ đi trong đó bao nhiêu ngày ạ? 40년을 거쳐서 갔습니다. Đi trong suốt 40 năm. 왜 그랬을까요? Tại sao ạ? 왜 40년을 Sao 고생했을까요? phải chịu khổ trong suốt 40 năm vậy? 이게 비밀이 있습니다. Đây chính là bí mật. 여러분은 40년을 광야에서 방황하지 않기를 바랍니다. Tôi mong là chúng ta sẽ không có bàng hoàng hoặc hốt hoảng khi mà mình đang ở trong đồng vắng. 여러분은 애굽에서 나오시기를 원합니다. Tôi mong là khi chúng ta đã rời khỏi Ai Cập rồi, 여러분은 광야에서 헤매지 말고 가나안 땅으로 들어가기를 ta 원합니다. sẽ không còn đi vòng vòng trong đồng vắng nữa, nhưng mà sẽ đến ngay với Canaan. 여러분의 목회가 그렇게 되기를 Tôi 바랍니다. mong là công tác mục vụ quý vị đang làm cũng sẽ được thành công như vậy. 여러분의 건강이 그렇게 되기를 Mong là sức 바랍니다. khỏe của quý vị cũng sẽ được nhiều như vậy. 그런 축복이 이 베트남 땅에 일어나기를 주님의 이름으로 축원합니다. Và trong danh Chúa Giêsu tôi chúc phước ra cho quý vị rằng sẽ nhận lãnh được mọi ơn phước lớn từ Đức Chúa Trời ạ. 15일이면 갈 수가 있는데 15일이면 갈 수가 있는데 15일이면 걸어서 갈 Rõ 수 ràng là 있는 có thể đi trong vòng 15 ngày. 그들은 40년 동안 방황했습니다. Nhưng mà họ đã rất là cực khổ ở 여러분 trong đồng vắng 방황하지 40 năm. 마세요. Nhưng mà chúng ta cũng đừng có quá lo lắng. 이스라엘 백성들은 왜 그렇게 고생을 했을까요? Tại sao dân sự lại phải chịu khổ nhiều như vậy? 여러분 지금 고생하고 있습니까? Chúng ta có đang chịu những sự khổ cực hay không? 여러분은 가나안 땅에 축복이 임하기를 원합니다. Chúng ta có muốn nhận lãnh phước lành của Canaan hay không? 잠시 잠시 쉬었다가 Chúng ta cứ nghỉ trưa 오후 시간에는 và buổi chiều. 왜 우리가 가나안 땅에 이렇게 오래 머물게 있는가 이걸 말씀을 Tôi sẽ cho 드리겠습니다. quý vị biết là tại sao chúng ta lại đi vòng vòng trong đồng vắng lâu như vậy mà không 그 vào được 이유가 Canaan. 뭔가를 말씀을 Tôi sẽ cho quý 드리겠습니다. vị biết lý do mà mình còn ở trong đồng vắng là gì. 할렐루야. Được không ạ? 오후에 우리 문 목사님이 또 계속 말씀을 주시면서 Chiều nay thì ông Mục sư Moon cũng có lời Chúa cho chúng ta. 오후에는 말씀을 들을 때 여러분 기적이 일어날 줄 Tôi 믿습니다. mong là trong lúc chúng ta nghe lời Chúa thì phép lạ của Ngài cũng sẽ được bày tỏ. 할렐루야. 다시 한번 기적이 일어날 줄 믿습니다. Phép lạ của Ngài sẽ được bày tỏ ạ. 가슴에 손을 얹으세요. Chúng ta đặt tay lên ngực của mình. 하나님 아버지 감사합니다. Thế là Đức Chúa Trời là cha chúng con tạ ơn Ngài. 애굽에서 나오게 하심을 Tạ 감사합니다. ơn Chúa vì Ngài dẫn dắt chúng con ra khỏi Ai Cập. 홍해를 건너게 하심을 Tạ 감사합니다. ơn Chúa vì Ngài dẫn dắt chúng con qua khỏi biển đỏ. 광야에서 헤매지 않고 Xin Ngài giúp đỡ là chúng con không còn đi vòng vòng trong đồng vắng nữa. 가나안 땅으로 들어가게 하여 Ngài giúp đỡ chúng 주옵소서. con có thể tiến vào Canaan. 이 베트남 땅에 하나님의 축복의 역사가 임하게 하여 Con tin 주옵소서. chắc là Đức Chúa Trời Ngài là đấng vẫn đang làm việc và Ngài muốn ban phước cho Việt Nam của chúng con. 주 예수님의 이름으로 Chúng con dâng 기도합니다. anh chị em lên cho Chúa và thành kính cầu nguyện trong danh Chúa Giêsu Christ. Amen.